Em họ, em đúng là đang ở nhà. Lý Gia Nghĩa ôm chặt con mình, hốc mắt của đứa trẻ sâu hoắm. Bệnh gì mà mệt mỏi, khoảng cách với con gái trong lòng mình quá lớn. Con trai anh sao rồi? Không phải là đang học lớp 1 sao? Ôi ôi, em họ, con tôi đã làm tôi bực mình suốt thời gian qua. Cách đây nửa tháng bị cảm lạnh sốt cao, sau đó không còn sức lực. Đi bệnh viện thị trấn hay bệnh viện quận khám, hai chỗ đều không phát hiện bệnh gì để mà điều trị. Tôi đã hỏi lão chủ trì chùa Pháp Tuyền. Ông ấy nói mùa đông năm nay con tôi gặp khó khăn, nhờ một người đàn ông tuổi dậu nhận làm con nuôi. Tôi liền nhớ ra em họ không phải là tuổi dậu sao? Tôi còn đi xem bói ở ngôi đền làng ta. Người ta nói không chỉ là tuổi dậu, mà còn là sinh vào tháng 12 âm lịch. Tôi liền nghĩ, em họ không phải là tuổi dậu, sinh vào tháng 12 âm lịch sao? Nhưng đứa trẻ bệnh hoạn sẽ làm những việc như thế này. Trong làng thường xảy ra, cầu cho con cái thoát khỏi tai họa, chỉ có thể cầu xin một người có mệnh hợp để giải nạn. Võ Tòng không thể nào mà từ chối được sự nhờ vả của anh họ. Võ Tòng, đây là thịt cừu mùa thu tôi đã làm sạch cả buổi sáng, 20 cân. Tôi biết em họ thích ăn món này, mang vào và làm một nồi thịt cừu hầm củ cải thì nhức nách. Vừa định ngủ gật, hắn đưa cái gối, đi bộ đến nhà tôi. Thì cứ coi như anh ta đã thành công rồi. Để tôi khen đứa bé. Thịt cừu bây giờ giá bao nhiêu? Thịt con lông hơn 3 tệ. Thịt làm sạch đã tăng lên hơn 5 tệ rồi. Đắt hơn Tết năm ngoái. Cái gì cũng tăng giá. Chẳng lẽ nói nguyên nhân người trong thôn chúng ta thu nhập tốt? Võ Tòng nhếch miệng cười trừ. Năm 1994, giá cả tăng vọt. Mấy năm nay làm ăn kiếm tiền, nhưng tiền lại mất giá. Ngắn ngủi hơn 1 năm, sách bài tập cho trẻ em từ 10 xu tăng lên tới 40 xu, làn sóng lạm phát tồi tệ nhất thập niên 90. Tiền bị mất giá một cách trầm trọng, không còn thịt cừu dưới 5 tệ nữa. Kim Liên nhìn đứa trẻ trong lòng Lý Gia Nghĩa. Này, con anh họ không được khỏe à? Nó bị cảm lạnh phải không? Lý Gia Nghĩa đặt miếng thịt cừu trong tay xuống, rồi kể sự tình cho Kim Liên biết. Con tôi bị cảm cách đây nửa tháng và không khỏi. Tôi đã nói với Võ Tòng rồi, con tôi sẽ vái lại để nhận em họ làm cha nuôi. Chịu khó một chút là qua rồi. Như vậy à? Vậy thì em sẽ tìm cho anh sợi dây đỏ và ổ khóa đỏ cho trẻ em. Kim Liên liền chạy vào nhà, mở hộp ra, lấy những thứ làm bùa cho đứa bé, khóa vào vòng dây đỏ giá 200 tệ đeo lên cổ đứa bé, 20 cân thịt cừu và tiền nhận con nuôi. Nhận con gấu con 6 tuổi từ tay Lý Gia Nghĩa. Miệng lẩm bẩm, bảo bối ơi, nói chuyện với cha đi. Lêu lêu, xấu hổ hả bé con, sức khỏe, bình an. Lý Gia Nghĩa, tôi hỏi anh, con trai anh cai sữa mẹ bao lâu rồi? Câu hỏi này khiến Lý Gia Nghĩa bối rối. Cai sữa mẹ bao lâu rồi? Tôi sao biết được? Để tôi đi hỏi mẹ nó. Vợ Vương Nguyên Sinh đưa sữa đến nhà anh chưa? Không thấy. Lý Gia Nghĩa trả lời rất chắc chắn. Bé ăn mấy bữa thịt cừu mỗi năm. Cha tôi mấy năm nay có bệnh uống thuốc. Thời gian trôi qua thật nhanh. Làm sao tôi có thể ăn thịt cừu một mình được? Liên, em lấy 1 cân sữa bột và 1 cân đường trắng cho con nuôi. Được rồi, tôi đã nói rồi. Thằng bé gầy quá, suy dinh dưỡng. Lý Gia Nghĩa lúc này nói. Bảo Thái, quỳ xuống dập đầu kêu cha nuôi. Đứa trẻ quỳ xuống, tiếng giòn tan, kêu to một tiếng cha nuôi. Gia Nghĩa, bây giờ tôi đã là cha nuôi của đứa trẻ này. Anh có nghe tôi nói không? Năm nay anh không trồng dưa hấu, nhưng thu nhập từ nuôi cừu cũng tốt. Trời lạnh rồi, anh đừng mang thịt cừu cho tôi nữa. Anh hãy bắt một con cừu trong chuồng ra mà làm thịt. Một ngày cho mấy đứa con ăn 1 bát. Đừng ngại tiêu tiền. Anh đi khám bệnh cho con ở bệnh viện. Xem xíu, mất 200 tệ. Thà dùng số tiền này để ăn thịt đi, còn hơn mất tiền cho bệnh viện. Ý của Võ Tòng là thằng nhóc này quá gầy, buổi tối ngủ không ngon giấc, từ nhỏ khóc đêm, cai sữa quá sớm. Bây giờ lại thiếu thịt, một cơn cảm lạnh nhỏ cũng không đề kháng lại được. Kim Liên bưng đến bát sữa nóng hổi, ngồi xuống và dụ đứa trẻ uống. Lại đây, uống 1 bát sữa đi. Đứa trẻ im lặng cầm bát. Ực, uống xong. Uống ngon không? Thơm ngon. Lý Gia Nghĩa vẻ mặt buồn bực, thật nực cười, tôi cho uống sữa dê thì không uống. Anh họ cho nó uống sữa dê khi nào? Chắc là lúc cai sữa mẹ. Võ Tòng trong lòng mắng bậy bạ. Lý Gia Nghĩa, đi hỏi vợ anh đi, bé bú sữa mẹ chưa đầy 6 tháng. Sau đó khóc đêm, thân thể càng ngày càng yếu ớt. Từ nay về sau, mỗi ngày hãy cho uống sữa và ăn canh thịt dê. Nửa tháng nữa sẽ ổn thôi. Tôi sẽ cho anh thêm 1 liều thuốc nữa, bỏ tất cả những toa thuốc cũ đi. 1 tháng trước, hoa bồ công anh đã được phơi khô. Hoa cúc nhỏ chứa trong một túi nhỏ. Này, người chăn cừu, nghe đây, đun sôi trên bếp trong nửa giờ mỗi ngày, đun trong nồi thép, cho bé uống nửa bát, miễn là nó không bị sốt, đừng quan tâm đến những thứ vớ vẩn khác. Xong việc rồi. Chiếc khóa đỏ treo quanh cổ, khóa đỏ đeo cổ đứa trẻ giá 200 tệ, không muốn về nhà nữa. Lý Gia Dịch xấu hổ. Con à, vẫn chưa muốn về nhà à? Này, nó là con nuôi của tôi. Chiều Văn Văn đi học về chơi với anh. Ở trường hai đứa chúng nó chơi rất thân với nhau. Lý Gia Nghĩa xoay người rời đi. Trong đầu hắn nghĩ, có phải đứa bé thật sự không bú đủ sữa mẹ hay không? Võ Tòng, tiểu tử này, sao cái thứ gì cũng biết hết vậy? Hứa Kiến Quốc, đi máy bay về chỉ mất 3 ngày.
Ngày thứ 3 trở về nhà không ở lại được 2 tiếng. Mang theo đoàn xe, cùng anh em, đến Lương Sơn Bạc. Đem chuyện đi máy bay nói nửa ngày. Thật sao? Anh hứa có thể thò tay ra khỏi cửa sổ máy bay, có thể nắm lấy những đám mây trong tay. Kim Liên theo ý của hắn, cố ý hỏi như vậy. Kim Liên, thật sự mà, tôi lừa cô làm gì? Tôi nghĩ thế này, nếu Võ Tòng thực sự ga lăng, anh ấy nên cho cô ngồi một chuyến máy bay, lấy một nắm mây trắng ăn một ngày ngọt ngào như kẹo bông gòn. Kim Liên cười khúc khích, thật coi ta là thôn nữ ngốc, cái gì cũng không biết à? Được rồi, khi tôi chưa từng đi máy bay, thảo nào người ta nói chúng ta sống trong hang động ở phía Tây Bắc. Trước mặt mọi người, anh nói đây là lần đầu tiên anh đi máy bay, người ta có thể coi trọng chúng ta. Anh bạn, sao cũng được. Có cơ hội, đưa vợ anh lên trời chơi một chuyến. Đưa vợ lên trời, hình như Võ Tòng đã từng nói vậy. Nếu có cơ hội, anh nhất định sẽ đưa em và Bồi Bối lên trời. Còn có Văn Văn. Phải, và Văn Văn, và Hắc Tử. Người đẹp Kim Liên vui vẻ đi làm việc nhà. Võ Tòng, một tài xế xe lớn ở quận Thái, đêm hôm khuya khoắt bị người ta đánh chết ở ven đường hoang dã. Sáng hôm sau mới bị phát hiện. Chuyện tối hôm trước, Phó cục trưởng Lỗ nói, như lần trước, chúng tôi vẫn cử những người mặc thường phục và bảo vệ xe. Chúng ta có thể nói gì đó với người ta không? Ý của Hứa Kiến Quốc, người của Lỗ mãi đi đi lại cũng đủ vất vả rồi, phải bồi dưỡng gì cho họ? Võ Tòng cũng đang suy nghĩ chuyện này. Hứa ca, có một số việc có thể làm âm thầm mà, nhưng không thể nói rõ. Trả họ 2.000 tệ cho mỗi chiếc xe, lặng lẽ đưa cho từng người. Khi ra khỏi xe thì nhét vào người bọn họ. Đừng nói gì cả. Lỗ mãi cũng không lo sợ, vì tiền là do bọn họ tự nhận. Được rồi, vậy là xong. Im lặng đưa cho họ 2.000 tệ một người. Hứa Kiến Quốc còn có lo lắng khác. Huynh đệ, tôi không nghĩ Lưu Tinh Mão là mối đe dọa với chúng ta. Quan trọng là Long Tổng. Chuyện lần trước có liên quan đến hắn. Lỗ mãi không cho mình hỏi nhiều, chỉ sợ chuyến này hắn còn gây chuyện. Lao Hứa suy nghĩ có lý. Hứa ca, nghe Lỗ Phó cục trưởng, đừng có hỏi về chuyện đó nữa. Hãy nghĩ về tình huống bất ngờ trên đường đi. Đừng như lần trước nữa. Đừng để họ bắt cóc anh nữa. Hứa Kiến Quốc cười hắc hắc. Hứa ca, trung tâm thương mại châu Á, anh có thể kết nối với ai không? Có, chú tôi quen họ. Có phải anh muốn hỏi về Võ Quân không? Chuyện của chú hai có liên quan đến chuyện con gái dì Lý ở cửa hàng đó. Kể chi tiết cho lão Hứa nghe.